Hello, xin chào cô chú, anh chị và các bạn đã đến với channel của mình. Trong video ngày hôm nay, mình xin phép chia sẻ sơ lược về tiểu sử và xuất thân của thập bát La Hán trong Phật giáo nha các bạn. Khi nhắc đến thập bát La Hán là ý chỉ 18 vị La Hán trong Phật giáo và vĩnh viễn ở lại thế gian để hộ pháp và cứu độ chúng sanh, bao gồm 16 vị La Hán ban đầu và 2 vị được thêm vào sau này. Tất cả họ đều là đệ tử của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni. Các vị La Hán vô sanh đồng nghĩa với Niết Bàn, nghĩa là các ngài đã đạt được một trạng thái cảnh giới bất sanh bất diệt, cũng như không còn sinh tử luân hồi nữa. Đến đời nhà Thanh, khi người đời tạc tượng 16 vị La Hán, xuất phát từ lòng tôn kính nên đã đem Khánh Hữu Tôn Giả và Đại sư Huyền Trang thêm vào thành 18 vị. Nhưng vào năm Thanh Càn Long, Hoàng đế đã xác định 2 vị La Hán thứ 17 và 18 là La Hán Hàn Long và La Hán Phục Hổ. Tất cả họ đều là đệ tử của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni. Cho đến tận ngày nay, 18 vị La Hán được xác định cuối cùng gồm những vị La Hán sau đây. Người thứ nhất, La Hán Tọa Lộc, ngài tên là Tân Đầu Lô Phả La Đọa, xuất thân dòng Bà La Môn, là một đại thần danh tiếng của vua U Điền. Ngài thích xuất gia nên rời bỏ triều đình, vào rừng núi nỗ lực tu tập. Sau khi chứng thánh quả, ngài thường cởi hưu về triều và khuyên bảo nhà vua xuất gia. Sau này quốc vương thoái vị, nhường ngôi cho thái tử và đi tu. Nhờ công đức khuyên bảo đó, ngài được tặng danh hiệu La Hán cởi hưu. Tôn giả Tân Đầu Lô là một vị La Hán rất gần gũi nhân gian. Theo Pháp Trụ Ký, xếp ngài là vị La Hán thứ nhất, thường cùng 1000 vị La Hán trụ ở Tây Ngu, Hóa Châu. Người thứ hai, La Hán Khánh Hỷ, ngài tên là Ca Nặc Ca Phạt Tha, còn gọi là Yết Nặc Ca Phược Sa. Đức Phật thường khen ngài là vị La Hán biết phân biệt thị phi rõ ràng nhất. Khi chưa xuất gia, ngài là người rất tuân thủ khuôn phép, giữ gìn từng lời nói đến hành động, một ý nghĩ xấu cũng không cho phát khởi. Sau khi xuất gia, ngài càng nỗ lực tinh tấn tu tập. Nhờ thiện căn sâu dày, ngài chứng quả A-la-hán rất mau. Ngài thường đi du hóa khắp nơi với gương mặt tươi vui và dùng biện tài thuyết pháp để chiêu phục chúng sanh. Thấy mọi người thường vô ý tạo nhiều nghiệp ác hàng ngày, tương lai bị quả khổ nơi địa ngục, nên khi thuyết pháp, ngài thường xiển minh giáo lý nhân quả thiện ác, giúp chúng sanh phân biệt rõ ràng để sửa đổi. Theo Pháp Trụ Ký, ngài là vị La Hán thứ hai, thường cùng 500 vị La Hán trụ tại nước Ca Thắp Di La. Người thứ ba là La Hán Cử Bát, tên của ngài là Ca Nặc Ca Bạc Ly Đọa Xà. Ngài là vị đại đệ tử được Đức Phật giao phó giáo hóa vùng Đông Thắng Thần Châu. Quốc vương nước Tăng Già La ở Nam Hải không tin Phật Pháp. Tôn giả Ca Nặc Ca tìm cách hóa độ. Một sớm mai, khi đang cầm gương soi mặt, quốc vương giật mình kinh sợ vì trong gương không có gương mặt mình, mà có hình dáng vị đại sĩ bạch y. Đây là do phép thần biến của tôn giả. Theo lời khuyên của quần thần, nhà vua cho tạc tượng Bồ Tát Quan Thế Âm để thờ và từ đó hết lòng tin Phật. Tôn giả Ca Nặc Ca thường mang một cái bát sắt bên mình khi du hành khất thực, nên được gọi là La Hán Cử Bát. Theo Pháp Trụ Ký, ngài là vị La Hán thứ ba, thường cùng 600 vị A-la-hán trụ tại Đông Thắng Thần Châu. Người thứ tư là La Hán Thát Thát, tên của ngài là Tô Tần Đà. Thường ngài tu tập rất tinh nghiêm, giúp người nhiệt tình nhưng ít thích nói chuyện. Tôn giả ít khi đi theo Đức Phật ra ngoài, ngài chỉ ở yên nơi tịnh xá, đọc sách hoặc quét sân. Có người phê bình cách nói chuyện của ngài không hay, Đức Phật biết được liền an ủi: này Tô Tần Đà, nói chuyện hay hoặc dở không liên quan gì đến vấn đề giác ngộ. Mọi người chỉ cần y theo lời ta dạy mà thực hành, dù không nói câu nào cũng có thể thành tựu sự giải thoát. Đúng thật là tôn giả hiếm khi lãng phí thời gian vào việc tán gẫu, chỉ dành trọn thời gian cho tọa thiền, nên chứng quả A-la-hán rất sớm. Tôn giả nhiều lần hiện thân tại nước Kiện Đà La để giáo hóa. Hình tượng ngài được tạo với bảo tháp thu nhỏ trên tay. Tháp là nơi thờ xá lợi Phật, giữ tháp bên mình là giữ mạng mạch Phật Pháp. Vì thế ngài được gọi là La Hán Nâng Tháp.
Theo Pháp trụ ký, Ngài Tô Tần Đà là vị La Hán thứ tư, thường cùng 700 vị A-la-hán, phần nhiều trụ ở Bắc Câu Lô Châu. Người thứ năm là La Hán Tĩnh Tọa, tên của Ngài là Nặc Cù La. Trên vách hang thứ 76 của động Đôn Hoàng có vẽ hình tượng Ngài ngồi kiết già trên phiến đá. Theo truyền thuyết, Ngài thuộc giai cấp Sát Đế Lợi, với sức mạnh vô song, đời sống chỉ có biết chiến tranh và chém giết. Khi theo Phật xuất gia, Ngài đạt quả A-la-hán trong tư thế tĩnh tọa. Theo Pháp trụ ký, tôn giả Nặc Cù La được xếp vào vị trí La Hán thứ năm. Ngài thường cùng 800 vị A-la-hán trụ ở Nam Thiệm Bộ Châu. Người thứ sáu là La Hán Quá Giang, tên của Ngài là Bạc Đà La. Bạc Đà La còn gọi là Hiền, vì mẹ Ngài hạ sanh Ngài dưới cây bạc đà, tức là cây hiền. Theo truyền thuyết, tôn giả rất thích tắm rửa, mỗi ngày tắm từ 1 đến 10 lần, và như vậy mất rất nhiều thời gian và đồng nghĩa với trễ nải công việc. Chẳng hạn, nhiều buổi tối Ngài lén đi tắm khi mọi người đang tọa thiền, thậm chí ngủ nửa đêm cũng thức dậy đi tắm, có khi một đêm tắm 5-6 lần. Việc này đến tai Đức Phật, Thế Tôn kêu tôn giả đến bên, chỉ dạy cách tắm rửa thiết thực, nghĩa là ngoài việc tẩy rửa thân thể, còn phải tẩy rửa câu uế trong tâm, gội sạch các tham sân phiền não để cả tâm đều thanh tịnh. Tiếp nhận lời Phật dạy, tôn giả hành trì theo ý nghĩa đích thực của việc tắm rửa, siêng năng gội rửa tâm nên chẳng bao lâu chứng quả A-la-hán. Tôn giả cũng thường dông thuyền đi hoằng hóa các quần đảo của miền Đông Ấn Độ như Java, Jakarta, nên được mang tên là La Hán Quá Giang. Theo Pháp trụ ký, Ngài là vị La Hán thứ 6, thường cùng 900 vị A-la-hán trụ tại Đam Một La Châu. Người thứ bảy là La Hán Kỵ Tượng, tên của Ngài là Ca Lý Ca. Trước khi xuất gia, Ngài làm nghề huấn luyện voi. Khi tôn giả chứng quả A-la-hán, Đức Phật bảo Ngài nên ở lại quê hương mình để ủng hộ Phật Pháp. Khi Phật đến Tích Lan thuyết kinh Lăng Già, tôn giả là một trong số đệ tử đi theo. Khi Đức Phật sắp rời đảo, vua Dạ Xoa cung thỉnh Đức Phật để lại một kỷ niệm tại đảo để làm niềm tin cho hậu thế. Thế Tôn ấn dấu chân của mình trên một ngọn núi, nơi đó trở thành Phật Túc Sơn, và bảo tôn giả Ca Lý Ca giữ gìn thánh tích này. Theo Pháp trụ ký, tôn giả Ca Lý Ca là vị La Hán thứ 7, cùng với 1000 vị A-la-hán, luôn thường trụ tại Tăng Già Trà Châu. Người thứ 8, La Hán Tiếu Sư, tên của Ngài là Phạt Xà La Phất Đa La. Tương truyền khi còn ở thế tục, Ngài làm nghề thợ săn, thể lực rất tráng kiện. Một tay có thể nâng một con voi hoặc nắm một con sư tử ném xa hơn 10 mét. Mỗi khi muôn thú chạm mặt Ngài, chúng đều hoảng sợ và lánh xa. Sau khi xuất gia, Ngài nỗ lực tu tập, chứng quả A-la-hán. Lại có một con sư tử thường quấn quýt bên Ngài, do đó Ngài được biệt hiệu là La Hán Đồ Sư Tử. Theo Pháp trụ ký, Ngài là vị La Hán thứ 8, thường cùng 1100 vị La Hán trụ ở Châu Bát Thích No. Người thứ 9 là La Hán Khai Tâm, hình tượng vạch áo bài ngực để hiển lộ tâm Phật. Ngài tên là Thú Bát Ca. Thú Bát Ca vốn là một bà la môn nổi danh, nghe nói thân Phật cao 1 trượng 6. Thú Bát Ca không tin nên chặt một cây trúc dài đúng 1 trượng 6 để đích thân đo Phật. Lạ thay, dù bất cứ cách nào, thân Phật vẫn cao hơn một chút. Thú Bát Ca tìm một cây thang dài rồi leo lên và đo lại. Kết quả vẫn vậy, đo đến 10 mấy lần. Khi không còn cây thang nào dài hơn nữa mà thân Phật vẫn cao hơn, lúc này ông thiệt tình khâm phục và xin quy y làm đệ tử. Sau khi xuất gia, trải qua 7 năm khổ hạnh, Ngài chứng quả A-la-hán. Vì muốn kỷ niệm nhân duyên do Phật mà xuất gia ngộ đạo, Ngài lấy cây sào trúc lúc trước đi đến chỗ cũ và nói: nếu Phật Pháp là chân lý ngàn đời thì xin cây sào này mọc lại và sinh trưởng ở đây. Nói xong, Ngài cắm cây sào xuống đất, cây sào bỗng nảy chồi ra lá. Thời gian sau, từ chỗ đó mọc lên một rừng trúc tươi tốt và lan rộng cả vùng. Người ta gọi nơi ấy là Trượng Lâm. Theo Pháp trụ ký, Ngài Thú Bát Ca là vị La Hán thứ 9, thường cùng 900 vị La Hán trụ trong núi Hương Túy.
Người thứ 10 là La Hán Thám Thủ, hình tượng đưa hai tay lên rất sảng khoái của một vị La Hán sau cơn thiền định. Ngài tên là Bán Thác Ca. Ngài là anh của Châu Lợi Bàn Đặc. Tương truyền hai anh em đều sanh ở bên đường khi mẫu thân trở về quê ngoại, sinh nở theo phong tục ở Ấn Độ. Bán Thác Ca lớn lên là một thanh niên trí thức, nhưng mỗi khi theo ông ngoại đi nghe thuyết pháp, bèn có ý định xuất gia. Được gia đình chấp thuận, Ngài gia nhập tăng đoàn, trở thành một vị tỳ kheo tinh tấn dũng mãnh. Chẳng bao lâu chứng quả A-la-hán. Theo Pháp Trụ Ký, tôn giả Bán Thác Ca là vị La Hán thứ 10. Ngài thường cùng 1.100 vị A-la-hán trụ ở Tất Lợi Dương, Cù Châu. Người thứ 11 là La Hán Trầm Tư. Ngài chính là La Hầu La. Sau khi theo Phật xuất gia, nhờ sự giáo dưỡng của Thế Tôn, Ngài bỏ dần tập khí vương giả và thói xấu trêu ghẹo người, nỗ lực tu tập để chứng thánh quả. Ngài luôn khiêm cung nhẫn nhục, không thích tranh cãi hơn thua. Có khi phòng của mình bị người chiếm ở, Ngài lẳng lặng dời vào nhà xí ngủ qua đêm. Đi khất thực, bị bọn côn đồ ném đá trúng đầu chảy máu, Ngài lặng lẽ đến bên bờ suối, rửa sạch và tự tay băng bó. Tín chủ cúng cho Ngài một tịnh thất, ít lâu sau và đòi lại, cúng cho người khác. Ngài cũng bình thản dọn ra khỏi phòng. Sau khi chứng quả A-la-hán, Ngài vẫn lặng lẽ tu tập. Đức Phật khen tặng Ngài là mật hạnh đệ nhất và chọn Ngài vào trong số 16 vị La Hán lưu lại nhân gian. Với đức tánh lặng lẽ, Ngài được tặng danh hiệu là La Hán Trầm Tư. Theo Pháp Trụ Ký, Ngài là vị La Hán thứ 11, thường cùng 1.100 vị A-la-hán trụ ở Tất Lợi Dương, Cù Châu. Người thứ 12 là La Hán Khoái Nhĩ. Tên của Ngài là Na Già Tê Na, hay còn gọi là Na Tiên. Theo tiếng Phạn, nghĩa là đội quân của rồng và tượng trưng cho sức mạnh siêu nhiên. Ngài Na Tiên sinh trưởng ở miền Bắc Ấn, là bậc La Hán nổi tiếng về tài biện luận. Đương thời của Ngài gặp lúc vua Di Lan Đà cai trị. Nhà vua là người Hy Lạp, vốn chuộng biện thuyết. Nghe tiếng tôn giả Na Tiên là bậc bác học đa văn, nên nhà vua đích thân phỏng vấn. Cuộc vấn đạo giữa bậc đế vương và bậc tỳ kheo thoát tục đã để lại cho chúng ta một tác phẩm bất hủ, đó là Kinh Na Tiên Tỳ Kheo. Cả hai tạng Nam truyền và Bắc truyền đều lưu giữ đến ngày nay. Nhờ sự chỉ dạy của tôn giả Na Tiên mà cuối cùng vua Di Lan Đà trở thành vị quốc vương anh minh hết lòng ủng hộ Phật Pháp. Theo Pháp Trụ Ký, Ngài cũng là vị La Hán thứ 12, thường cùng 1.200 vị A-la-hán trụ trong núi Bán Độ Ba. Người thứ 13 là La Hán Bố Đại. Tên của Ngài là Nhân Yết Đà. Theo truyền thuyết, Ngài là người bắt rắn ở Ấn Độ. Xứ này rất nhiều rắn độc hay cắn chết người. Ngài bắt chúng, bẻ hết những răng nanh độc rồi phóng thích lên núi. Hành động ấy xuất phát bởi lòng từ bi cao độ, nên Ngài được xem như biểu trưng của sự từ bi. Khi đắc đạo, Ngài thường mang một túi vải bên mình để đựng rắn, cũng trùng hợp như Hòa Thượng Bố Đại ở Trung Hoa. La Hán Bố Đại có hình tướng mập mạp, bụng to, túi vải lớn bên mình như là hiện thân của Bồ Tát Di Lặc. Theo Pháp Trụ Ký, Ngài là vị La Hán thứ 13, thường cùng 1.300 vị A-la-hán trụ trong núi Quảng Hiếp. Người thứ 14, La Hán Ba Tiêu. Tên của Ngài là Phạt Na Bà Tư. Theo truyền thuyết, khi mẹ Ngài vào rừng vãn cảnh, khi mưa to dữ dội, và bà đã hạ sanh Ngài ngay trong lúc ấy. Sau khi xuất gia với Phật, Ngài thích tu tập trong núi rừng, thường đứng dưới tán của các cây chuối, nên được gọi là La Hán Ba Tiêu. Ngài thích tọa thiền trên phiến đá lớn bên cạnh đầm, khi ngồi suốt tuần, có khi cả nửa tháng. Theo Pháp Trụ Ký, tôn giả Phạt Na Bà Tư là vị La Hán thứ 14. Ngài thường cùng 1.400 vị La Hán thường trú trong núi Khả Trụ. Người thứ 15 là La Hán Trường My. Tên của Ngài là A Thị Đa, thuộc dòng Bà La Môn nước Xá Vệ. Theo truyền thuyết, khi Ngài mới sinh ra đã có lông mày dài rủ xuống.
Điều báo hiệu của kiếp trước, Ngài là một nhà sư. Khi theo Phật xuất gia, Ngài phát triển thiền quán và chứng quả A-la-hán. Ngài cũng là một trong những thị giả Phật khi chứng quả xong vẫn thường du hóa trong dân gian. Một hôm đến nước Đạt Ma Tất Thiết Đế, nhân dân nước này không tin Phật, chỉ thờ quỷ thần sông núi. Thái tử nước này bệnh nặng, vua cho 10 danh y vào trị bệnh và thỉnh giáo các nhà tu ngoại đạo. Các vị ấy bảo: đại vương chớ lo, bệnh của thái tử không cần uống thuốc cũng khỏi. Khi gặp tôn giả A Thị Đa, vua hỏi thử tôn giả và tôn giả bảo rằng bệnh không qua khỏi. Vua rất tức giận và bỏ đi. Một tuần sau, thái tử chết thật. Vua tạm thời không tổ chức tang lễ. Ngày hôm sau, vua đi gặp tôn giả A Thị Đa. Ngài chia buồn với vua. Còn khi vua gặp các ngoại đạo thì lại nghe chúc mừng là thái tử đã hết bệnh. Điều này chứng tỏ các ngoại đạo không có dự kiến đúng đắn. Nhà vua từ đó quy ngưỡng Phật Pháp. Nhờ sự hoằng dương của tôn giả mà Phật Pháp hưng thịnh ở nước này. Đã hơn 2000 năm, nhưng tại Ấn Độ vẫn tin rằng tôn giả A Thị Đa vẫn còn đang trị bệnh cho người và ngồi tọa thuyền trên núi. Theo Pháp Trụ Ký, Ngài là vị La Hán thứ 15, thường cùng 1500 vị A-la-hán trụ trong Linh Thú Sơn. Người thứ 16 là La Hán Kháng Môn. Tên của Ngài là Chú Trà Bán Thác Ca hay Châu Lợi Bàn Đặc. Truyền thuyết Phật giáo nhắc đến Ngài như một tấm gương cần cù và nhẫn nại. Vì không thông minh như anh nên khi xuất gia, Ngài không tiếp thu được Phật Pháp, kể cả siết chân ngồi thiền cũng không xong. Về sau được sự chỉ dạy lân mẫn của Thế Tôn, Ngài thực hành pháp môn quét rác với cây chổi trên tay. Nhờ sự kiên trì, dốc tâm thực hành lời Phật dạy, quét sạch mọi cấu uế bên trong lẫn bên ngoài, Ngài đã chứng thánh quả. Theo Pháp Trụ Ký, tôn giả là vị La Hán thứ 16, cùng với 1600 vị A-la-hán thường trú tại núi Trì Trục. Người thứ 17 và 18 là La Hán Hàng Long và La Hán Phục Hổ. La Hán Phục Hổ, tên của Ngài là Đạt Ma Đa La, người ở núi Hạ Lan, tỉnh Cam Túc. Thuở nhỏ, Đạt Ma Đa La đến chùa, rất thích chiêm ngưỡng hình tượng 16 vị La Hán thờ trong điện. Sư phụ cũng hay kể cho cậu bé nghe những câu chuyện thần kỳ của các vị La Hán. Dần dần trong tánh linh trẻ thơ in đậm hình ảnh của các ngài, thậm chí khi ngủ cũng mơ thấy. Một hôm trong khi đang chiêm lễ, Đạt Ma Đa La bỗng thấy các hình tượng La Hán cử động, vị thì quơ tay, vị thì chớp mắt như người thật. Nở mình hoa mắt, Đạt Ma Đa La định thần và nhìn kỹ lại. Lần này lại thấy rõ hơn, một số vị còn cười tươi tắn. Từ đó Đạt Ma Đa La càng thêm siêng năng, lễ kỉnh và ngày nào cũng được chứng kiến các kỳ tích cảm ứng. Đạt Ma Đa La theo hỏi một vị La Hán cách tu tập để được trở thành La Hán. Ngài chỉ dạy cậu siêng năng tọa thiền, xem kinh, làm các việc thiện. Đạt Ma Đa La phát tâm tu hành, thực hiện lời dạy của bậc La Hán, nên chẳng bao lâu chứng quả, thành một A-la-hán thần thông tự tại. Ngài thường du hóa trong dân gian, giảng kinh thuyết pháp, gặp tai nạn liền ra tay cứu giúp. Tôn giả 3 lần thu phục một con hổ dữ và đem về núi cho tu, đi đâu cũng dẫn theo. Bên cạnh hình tượng của Ngài, người ta thường vẽ một con hổ. Ngài thành danh là La Hán Phục Hổ. La Hán Hàng Long và La Hán Phục Hổ là hai vị được đưa thêm vào trong danh sách thập lục La Hán để trở thành một truyền thuyết vĩnh viễn được tôn thờ. Với 18 vị La Hán hiện tại được thờ trong Phật giáo thì trước năm Thanh Càn Long chỉ có 16 vị, còn 2 vị được thêm vào sau này, đó là vào năm Thanh Càn Long. Đến đây mình xin tạm dừng video tại đây. Hẹn gặp lại cô chú anh chị và các bạn trong những video sau.